Em gái ông Kim Jong-un dọa đánh phủ đầu khi Mỹ-Hàn tập trận chung. Cận cảnh biệt kích không quân Ấn Độ tập trận sát sườn Trung Quốc. Ông Obama bị chỉ trích vì tổ chức tiệc với hàng trăm người không đeo khẩu trang. Chuyên gia cho rằng biến chủng Delta đang tạo nên làn sóng dịch cuối cùng ở Mỹ. Trung Quốc chỉ trích Mỹ là nước chống dịch thất bại nhất thế giới. Virus chết người Marburg lần đầu tiên phát hiện ở Tây Phi. 3 ngày sau khi sinh con, nữ ca sĩ nổi tiếng Malaysia qua đời vì Covid-19. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Hàn Quốc và Mỹ sẽ đối diện với mối đe dọa an ninh nghiêm trọng hơn nếu tiếp tục tiến hành tập trận chung. Đó là lời cảnh báo hôm 10 tháng 8 của bà Kim Yo-jong, quan chức quyền lực ở Triều Tiên, và cũng là em gái của nhà lãnh đạo Kim Jong-un. Theo hãng tin Yonhap, Hàn Quốc và Mỹ sẽ bắt đầu tập trận quân sự vào hôm nay, mặc cho những cảnh báo của Triều Tiên rằng hành động này sẽ làm xấu đi mối quan hệ vừa được cải thiện của Liên Triều. Bà Kim Yo-jong khẳng định cuộc tập trận là động thái phá hoại, đe dọa người dân Triều Tiên, làm tăng căng thẳng trên bán đảo, khiến nỗ lực tổ chức hội nghị thượng đỉnh giữa lãnh đạo Kim Jong-un và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in rơi vào bế tắc. Em gái ông Kim nói thêm, "Chúng tôi bày tỏ sự hối tiếc sâu sắc với hành động phản bội của giới chức Hàn Quốc." Bà khẳng định Triều Tiên sẽ củng cố năng lực quốc phòng và có thể đánh phủ đầu mạnh mẽ để phản ứng với Mỹ và Hàn Quốc. Lực lượng biệt kích Garud thuộc Không quân Ấn Độ mới đây đã diễn tập với nhiều khí tài hùng mạnh, bao gồm trực thăng tấn công và vận tải quân sự. Địa điểm diễn tập là căn cứ Noyoma, nằm gần đường kiểm soát thực tế LAC, được xem là biên giới của Ấn Độ và Trung Quốc trên dãy Himalaya. Địa điểm tập trận thuộc vùng núi Ladakh, nơi đã chứng kiến cuộc xung đột ác liệt giữa hai binh sĩ hai nước, khiến cho ít nhất 20 lính Ấn Độ và 4 lính Trung Quốc tử vong vào mùa hè năm ngoái. Hồi mấy tuần trước, Ấn Độ và Trung Quốc đã quyết định rút quân khỏi điểm tranh chấp Gora theo sau vòng đàm phán thứ 12 giữa tướng lĩnh hai nước. Tuy nhiên, với động thái tập trận liên tiếp từ cả hai phía, có thể thấy tranh chấp biên giới Ấn-Trung còn lâu mới hạ nhiệt. Cựu Tổng thống Barack Obama đã tổ chức tiệc sinh nhật lần thứ 60 vào hôm thứ Bảy vừa qua. Ban đầu, các thông tin nói rằng bữa tiệc quy tụ hàng trăm người giữa lúc biến chủng Delta lây nhiễm rộng, đã dấy lên sự chỉ trích dữ dội. Sau đó, đại diện tổ chức tiệc cho ông Obama khẳng định quy mô sự kiện được giảm xuống, đồng thời tuân thủ nghiêm ngặt các quy định của Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ (CDC). Thế nhưng, hình ảnh và clip ghi lại bữa tiệc được đăng tải bởi nhạc sĩ Erykah Badu, rapper Trap Beckham và người quản lý DJ cho biết điều ngược lại, khiến cho dư luận Mỹ cảm thấy bất bình. Rapper Beckham chia sẻ, "Không ai ngờ ông Obama lại nhiệt tình như vậy. Ông ấy khiêu vũ suốt bữa tiệc." Sau đó tất cả mọi hình ảnh rò rỉ trên mạng đều bị xóa bỏ, vì quy định của nhóm ông Obama là không đăng gì lên mạng xã hội. Theo hãng tin RT thu thập nhiều nguồn tin cho biết, bữa tiệc sinh nhật của ông Obama quy tụ hàng trăm người, bao gồm nhiều quan chức và người nổi tiếng trong làng giải trí. Nhiều người trong số họ không đeo khẩu trang và cũng không cần đem theo giấy chứng nhận đã tiêm vaccine. Trong khi đó, CDC khuyến nghị dù đã tiêm phòng hay chưa, người Mỹ vẫn cần phải đeo khẩu trang đối với sự kiện tụ tập đông đúc trong nhà. Bữa tiệc của ông Obama được cho là lách luật vì tổ chức bên ngoài trời trong khuôn viên bất động sản 12 triệu đô la, tuy nhiên lại có mái che. Khi được phóng viên hỏi về bữa tiệc của cựu Tổng thống Obama, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki dường như muốn lảng tránh. Bà nói rằng ông Obama đã quyết liệt kêu gọi mỗi cá nhân tiêm phòng vaccine. Ông Obama là một trong những chính trị gia dân chủ đã lên tiếng nhiều nhất về việc tiêm phòng. Hồi tháng trước, ông đăng trên Twitter bày tỏ lo ngại virus đang ngày càng lây lan nhanh hơn. Tuy nhiên, bữa tiệc sinh nhật mới đây của cựu Tổng thống lại làm bùng nổ sự thất vọng, chán nản và tức giận của nhiều cư dân mạng ở Mỹ. Tiến sĩ Scott Gottlieb, cựu lãnh đạo Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA hôm qua phát biểu rằng làn sóng dịch đang bùng phát do biến chủng Delta có thể là làn sóng Covid-19 cuối cùng ở Mỹ. Chuyên gia nhận định, "Tôi không nghĩ rằng Covid sẽ nghiêm trọng hơn vào mùa thu và mùa đông ở Mỹ. Tôi cho rằng đây là làn sóng cuối cùng miễn là không xuất hiện biến chủng virus mới nguy hiểm hơn, lây nhiễm cho cả những người đã có kháng thể hoặc đã tiêm vaccine. Nhiều khả năng làn sóng dịch bệnh hiện tại chỉ lây lan trong số những người từ chối chủng ngừa." Tiến sĩ Gottlieb
bày tỏ người Mỹ nên thắt chặt các biện pháp phòng ngừa trong vài tháng tới, đặc biệt là các cư dân của các bang phía Bắc cần phải phòng tránh tăng cao số ca bệnh như các bang phía Nam hiện nay. Sau đó, ông Gottlieb tin rằng ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ sẽ giảm dần vào cuối năm nay. Tóm lại, cựu lãnh đạo FDA bày tỏ niềm tin nước Mỹ đã nhìn thấy ánh sáng cuối đường hầm và chỉ còn phải chống chọi quyết liệt với đại dịch trong vài tháng nữa. Tuy nhiên, chuyên gia cũng cảnh báo biến chủng mới của virus và tốc độ tiêm chủng chậm chạp có thể khiến tình hình phức tạp hơn. Số ca nhiễm trung bình ở Mỹ trong 7 ngày vừa qua là hơn 108.000 trường hợp mỗi ngày, cao hơn 36% so với tuần trước đó. Nguyên nhân có thể vì biến chủng Delta hiện đang chiếm 83% số ca mắc ở Hoa Kỳ. Một nhóm nhà nghiên cứu Trung Quốc mới đây đã đưa ra báo cáo cho rằng Mỹ là nước chống dịch thất bại nhất thế giới, thậm chí đã đẩy toàn cầu vào tình cảnh thảm khốc do COVID-19. Báo cáo do 3 viện nghiên cứu của Trung Quốc cùng soạn thảo, bao gồm Viện Nghiên cứu Tài chính Sùng Dương thuộc Đại học Nhân dân, Viện Nghiên cứu Thái Hòa và Viện Nghiên cứu Intelligentsia. Báo cáo cho biết họ muốn vạch trần sự thật về cách người Mỹ chiến đấu với COVID-19. Công trình nghiên cứu đã kết luận Hoa Kỳ là một quốc gia thất bại và nghi ngờ đất nước này chính là nơi làm bùng phát đại dịch. Kết luận của báo cáo trùng khớp với lời kêu gọi của Bộ Ngoại giao Trung Quốc về điều tra nguồn gốc COVID-19 ở Mỹ, nhấn mạnh vào những bí ẩn của cơ sở nghiên cứu sinh hóa Fort Detrick do lục quân quản lý và một chuỗi ca bệnh viêm phổi ở bang Maryland. Gần đây, Bắc Kinh đang ráo riết theo đuổi chiến lược tấn công, cáo buộc Mỹ là nơi khởi phát dịch bệnh, gây sức ép yêu cầu WHO điều tra nguồn gốc COVID-19 ở Mỹ. Đây có thể là một đòn đánh phủ đầu của Bắc Kinh vì cộng đồng tình báo Mỹ đang âm thầm điều tra và sẽ đưa ra kết luận về giả thuyết virus sống chuồng từ Viện Virus học Vũ Hán trong khoảng 2 tuần tới. Giới chức Guinea vừa xác nhận một người tử vong do nhiễm virus Marburg, một chủng virus gây sốt xuất huyết tương tự như Ebola. Đây là lần đầu tiên virus Marburg được phát hiện ở khu vực Tây Phi. Trước đó đã có 12 đợt bùng phát virus Marburg kể từ năm 1967, chủ yếu xảy ra ở phía Nam và phía Đông châu Phi. Guinea ghi nhận ca nhiễm Marburg đầu tiên chỉ 2 tháng sau khi nước này tuyên bố đẩy lùi được dịch Ebola khiến cho 12 người thiệt mạng. Giám đốc WHO phụ trách châu Phi cho biết, có khả năng virus Marburg sẽ lây nhiễm nhanh và rộng khắp. Chúng ta cần phải ngăn chặn đà lây lan của nó. Lãnh đạo WHO cho biết đang làm việc với cơ quan y tế Guinea để phản ứng nhanh với tình huống hiện tại. Nữ ca sĩ nổi tiếng người Malaysia, cô Siti Sarah Raisuddin đã qua đời do COVID-19 vào sáng hôm qua 9 tháng 8, chỉ 3 ngày sau khi hạ sinh đứa con thứ tư của mình. Cô Siti nhập viện vào ngày 4 tháng 8 sau khi bị ho nghiêm trọng và nồng độ oxy giảm thấp. Cô chìm vào hôn mê vào cùng ngày hôm đó. Đến ngày 6 tháng 8, các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật để cứu lấy sinh mạng cho bé trai của nữ ca sĩ. Thế nhưng cô đã không thể qua khỏi và từ trần ở tuổi 36. Theo báo The Star, nữ ca sĩ cùng chồng và 3 đứa con đã phát hiện dương tính vào ngày 25 tháng 7. Họ được cho là nhiễm virus từ một người giúp việc. Cộng đồng người hâm mộ ở Malaysia đang sốc nặng trước sự việc. Bởi hồi tuần trước, cô Siti vẫn hoạt động tích cực trên Instagram, hướng dẫn các công thức nấu ăn và bí kíp trang điểm. Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis vào hôm qua đã lên tiếng xin lỗi trên truyền hình vì những thất bại trong việc ngăn cản cháy rừng thảm khốc. Cháy rừng đã bùng phát vào ngày thứ 8 liên tiếp ở Hy Lạp, khiến cho hàng ngàn người di tản, nhà cửa và cơ sở kinh doanh bị thiêu rụi. Thủ tướng Hy Lạp cho biết, mức độ tàn phá nghiêm trọng của cháy rừng, đặc biệt là ở Evia và Attica, khiến chúng tôi đau lòng. Tôi xin nhận trách nhiệm đối với những điểm yếu trong công tác dập lửa. Tôi hoàn toàn cảm nhận được nỗi đau của người dân khi chứng kiến cảnh nhà cửa và tài sản bị thiêu đốt và phải bỏ lại mái nhà của mình để di tản khẩn cấp. Cháy rừng hiện bùng phát mạnh nhất ở Evia, đảo lớn thứ hai của Hy Lạp, cách không xa thủ đô Athens về phía đông. Gió mạnh vào hôm qua đã khiến cho lửa lan nhanh hơn, dù trước đó gần như đám cháy đã được kiểm soát. Máy bay dội nước đang vật lộn để dập tắt đám cháy, do khói bốc lên nghi ngút cản trở tầm nhìn của phi công. Đợt cháy rừng bùng lên giữa lúc Hy Lạp đối mặt với cơn sóng nhiệt gay gắt nhất 30 năm. Không khí khô và nóng tạo ra điều kiện cho ngọn lửa hoành hành. Trong khi đó, người dân tức giận khi chính phủ phản ứng chậm trễ trong nỗ lực dập lửa. Hàng trăm người biểu tình đã tụ tập phản đối bên ngoài tòa nhà quốc hội ở Athens vào hôm qua. Một người biểu tình cho biết, chúng tôi phản đối chính phủ đã để mặc cho rừng bốc cháy vì họ đề cao lợi nhuận hơn con người. Chúng tôi cũng phản đối giới chức chi hàng triệu đô la để mua máy bay chiến đấu để trả tiền cho cảnh sát nhưng lại không chi ngân sách cải thiện năng lực của các đội lính cứu hỏa. Trước làn sóng phản đối, Thủ tướng Hy Lạp cam kết sẽ sửa chữa mọi sai lầm và kêu gọi người dân đoàn kết. Hiện Hy Lạp được các nước châu Âu hỗ trợ 1.000 lính cứu hỏa, 9 máy bay, 200 phương tiện chữa cháy để chiến đấu với giặc lửa hung hãn.
Cháy rừng ở Hy Lạp còn khiến cho những đàn cò di cư đến châu Phi bị mất phương hướng. Chúng lao xuống đường dây điện trong các thành phố Athens và chết hàng loạt. Theo Tổ chức Bảo vệ Động vật Anima ở Hy Lạp cho biết, 3 ngày gần đây, những đàn cò đã hoàn toàn lạc mất phương hướng do khói cháy rừng đã quá dày đặc. Chúng lao xuống, đâm sầm vào đường dây tải điện hoặc các tòa nhà cao tầng ở vùng ngoại ô Athens. Mỗi năm, đàn cò từ Trung Âu và phía Bắc Hy Lạp lại băng qua vùng Attica, chờ đợi đợt gió phương Bắc để giúp chúng di chuyển dễ dàng hơn, cắt ngang qua Địa Trung Hải và hướng về châu Phi vào mùa đông. Thế nhưng năm nay, các đàn cò lại bất hạnh băng qua hỏa ngục do cháy rừng bùng phát mạnh mẽ. Và đây không phải là loài động vật duy nhất phải trải qua thảm kịch vì cháy rừng. Cả gia súc và động vật hoang dã đều đã bỏ mạng hoặc mất đi môi trường sống trong thảm họa thiên nhiên đang diễn ra. Ví dụ như các loài rùa ở Hy Lạp đã bị thiêu chết hoặc ngạt chết do khói cháy rừng. Núi lửa Etna của Ý, ngọn núi lửa cao nhất đang hoạt động ở châu Âu, đã tiếp tục phun trào dung nham vào sáng sớm hôm qua 9 tháng 8. Đợt phun trào thắp sáng bầu trời kèm theo những tiếng nổ vang dội, dung nham chảy xuống sườn núi. Cùng lúc đó là khói và tàn tro cũng bao phủ bầu trời. Các cư dân xung quanh núi lửa đã chào ngày mới trong sự giật mình. Núi lửa Etna tọa lạc ở thị trấn Sicilia, thường xuyên phun trào nhưng hiếm khi gây nên hậu họa nghiêm trọng. Lần đầu tiên nó thức giấc là khoảng năm 425 trước công nguyên. Dù cư dân xung quanh núi lửa không gặp nguy hiểm, nhưng họ phải sống chung với những cơn mưa tàn tro dày đặc, có thể xuất hiện vào bất kỳ lúc nào trong năm. Hôm 9 tháng 8, những chuyến bay Nga đã đáp xuống resort của Ai Cập lần đầu tiên sau 6 năm. Nga đã cấm các hoạt động bay tới thiên đường nghỉ dưỡng thuộc quốc gia Bắc Phi sau một sự kiện hàng không thảm khốc. Cụ thể vào tháng 10 năm 2015, máy bay hãng Metrojet trên hành trình từ Sharm el-Sheikh của Ai Cập đến thành phố Saint Petersburg của Nga đã gặp nạn trên bán đảo Sinai, khiến toàn bộ 224 người trên máy bay thiệt mạng. Nguyên nhân vụ việc là do chất nổ. Một nhóm phiến quân Hồi giáo đã đứng ra nhận trách nhiệm. Gần đây, việc Nga dỡ bỏ lệnh cấm đến khu vực nghỉ dưỡng là một tín hiệu đáng mừng cho Ai Cập, bởi quốc gia này lệ thuộc vào ngành du lịch, đóng góp tới 15% GDP. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.